Năm cũ sẽ qua, năm mới lại tới, niềm vui phơi phới đến với mọi nhà. Vậy thì chúng ta sẽ cùng hòa ca giai điệu ngân nga chúc mừng năm mới. Đây là một thông điệp từ thương quen. Sau đây, chúng em xin gửi đến quý thầy cô giáo và các bạn một nhạc phẩm được mang tên Happy New Year với phần trình bày của bạn Lương Huỳnh Hiễm Linh, Bùi Thị Linh Vi, Phạm Thị Anh Thư, Phan Quang Thịnh, Chu Huỳnh Thúc Kháng. Xin mời quý thầy cô và tất cả các bạn lắng nghe.